Triều Tiên tử hình người buôn lậu Squid Game, tuyên án chung thân học sinh xem phim. Quân đội Myanmar tiếp tục thanh trừng lực lượng y tế. Thủ tướng Anh kinh hoàng trước cái chết của 31 người di cư. Bộ Quốc phòng Mỹ lập nhóm chuyên điều tra UFO. Lũ lụt kéo dài đẩy Nam Sudan chìm sâu vào khủng hoảng nhân đạo. Argentina, căn nhà nát vụn, vết máu tại hiện trường hé lộ nguyên nhân. Tai nạn xe buýt thảm khốc nhất Bulgaria, ký ức khó quên của người sống sót. Người Solomon biểu tình chống phong tỏa, phản đối cắt đứt quan hệ với Đài Loan. Khám phá bí ẩn kỳ này, hội chứng nguy hiểm Havana tiếp tục thổi bùng căng thẳng Mỹ-Nga. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Theo New York Post, một người đàn ông buôn lậu các bản chép phim Squid Game, trò chơi con mực của Netflix về Triều Tiên đã nhận án tử hình. Bị cáo được cho là lưu phim trong USB đem từ Trung Quốc về Triều Tiên. Sau đó, 7 học sinh trung học cũng bị phát hiện khi đang xem tác phẩm đình đám này của Hàn Quốc. Một học sinh mua phim lậu nhận án tù chung thân, 6 người khác xem phim bị tuyên án 5 năm lao động khổ sai. Giáo viên và ban giám hiệu bị đuổi việc hoặc phải đi khai thác mỏ ở nơi xa xôi hẻo lánh. Triều Tiên luôn cấm các phương tiện và các tác phẩm truyền thông của nước ngoài. Dù vậy, bộ phim gây sốt Squid Game vẫn tìm được cách len lỏi vào quốc gia ẩn dật này. Bộ phim lấy bối cảnh loạn lạc khi 456 người chơi Hàn Quốc ngập trong nợ nần đã chọn tham gia vào những trò chơi sống còn để có cơ hội giành chiến thắng 38 triệu đô la. Bộ phim có những điểm tương đồng với cuộc sống ở Triều Tiên, đặc biệt là trong giới thượng lưu Bình Nhưỡng. Một cư dân ở thủ đô Triều Tiên cho biết, USB lưu phim đã được buôn lậu bằng tàu với Triều Tiên. Nội dung phim gây liên tưởng tới việc giới chức Bình Nhưỡng phải chật vật đấu tranh trong thị trường ngoại tệ, giống như đó cũng là một trong cuộc chiến sinh tồn. Một sợi dây liên kết khác giữa phim và đời thực chính là những ai kiếm quá nhiều tiền cũng có thể bị xử bất kỳ lúc nào. Người trẻ cũng nhìn thấy bản thân họ đâu đó trong những cảnh bạo lực. Họ bí mật xem phim dưới lớp chăn dày vào ban đêm. Một tờ báo của nhà nước Myanmar cho biết hôm thứ Tư 24 tháng 11, quân đội đã thực hiện một số cuộc đột kích và bắt giữ 18 bác sĩ vì điều trị cho các bệnh nhân là thành viên của các tổ chức cực đoan. Cụ thể, đầu tuần này, các binh sĩ đã đột kích vào một nhà thờ ở Loka, phía đông bang Kaya. Họ đã phát hiện ra 48 bệnh nhân đang được điều trị, 7 người bị Covid-19. Theo đó, 18 nhân viên y tế gồm 4 bác sĩ, 4 y tá và 10 trợ lý điều dưỡng đã bị bắt. Hệ thống chăm sóc sức khỏe của Myanmar gần như sụp đổ kể từ khi quân đội lật đổ chính phủ dân cử trong cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Nhiều nhân viên y tế đã tham gia vào phong trào bất tuân dân sự và từ chối làm việc trong các bệnh viện do quân đội điều hành để phản đối quy định. Vì thế, nhiều cơ sở chăm sóc sức khỏe và nhân viên y tế đã là mục tiêu của lực lượng an ninh. Theo Hiệp hội Hỗ trợ Tù nhân Chính trị AAPP, gần 1.300 dân thường đã thiệt mạng và hơn 10.000 người bị bắt kể từ sau cuộc đảo chính. Quân đội đã bác bỏ dữ liệu của AAPP do Liên Hợp Quốc trích dẫn và cáo buộc nó là thiên vị. Trong khi đó, một phát ngôn viên của quân đội tuần trước cho biết 200 binh sĩ đã thiệt mạng trong cuộc xung đột. Bộ Quốc phòng Uzbekistan hôm thứ Tư 24 tháng 11 cho biết nước này và Kazakhstan đã tổ chức các cuộc tập trận gần biên giới với Afghanistan. Các cuộc tập trận mô phỏng một cuộc chiến tranh xâm lược để thử sự phản ứng của binh sĩ. Các quốc gia Trung Á giáp biên giới với Afghanistan cùng với Nga đã tổ chức một loạt các cuộc tập trận quân sự tại khu vực biên giới kể từ khi Taliban chiếm thủ đô Kabul. Dù vậy, hầu hết các quốc gia cũng có động thái muốn thiết lập quan hệ với chính phủ Afghanistan mới. Bộ Quốc phòng Uzbekistan cho biết các cuộc tập trận tuần này gần Temes có sự tham gia của khoảng 300 quân nhân và 50 phương tiện, cũng như pháo binh, máy bay chiến đấu, máy bay trực thăng và máy bay không người lái. Được biết, Uzbekistan và Kazakhstan không có chung biên giới với Afghanistan, là những quốc gia lớn nhất trong khu vực thuộc Liên Xô cũ, có quan hệ chặt chẽ với Nga và Trung Quốc. Thủ tướng Anh Boris Johnson mới đây cho biết ông bị sốc và kinh hoàng trước cái chết của ít nhất 31 người di cư ở eo biển Manx hôm thứ Tư 24 tháng 11. Các nạn nhân đã bị chết đuối sau khi chiếc xuồng của họ bị lật trong lúc cố gắng vượt biển từ Pháp đến Anh. Đây là thảm họa tồi tệ nhất được ghi nhận liên quan đến người di cư ở vùng biển này. First of all, with the victims and their families,
Những suy nghĩ và sự đồng cảm của tôi trước hết là dành cho các nạn nhân và gia đình của họ. Đó là một điều kinh hoàng mà họ phải gánh chịu. Nhưng tôi cũng muốn nói rằng thảm họa này nhấn mạnh mức độ nguy hiểm khi băng qua kênh theo cách này. Số lượng người di cư cố gắng tìm đến eo biển Manche, tuyến đường vận chuyển đông đúc nhất thế giới, đã tăng vọt trong những tháng gần đây sau khi chính phủ Anh và Pháp ngăn chặn tình trạng nhập cảnh bất hợp pháp như trốn sau xe tải đi qua các cảng ở Pháp. Theo các ngư dân, vào hôm tai nạn xảy ra, tận dụng tình hình biển lặng, mặc dù nước rất lạnh, dòng người đã di cư nhiều hơn thường lệ. Thủ tướng Johnson cho rằng, thảm kịch này cho thấy tầm quan trọng của việc thúc đẩy nhằm phá vỡ mô hình kinh doanh vô nhân đạo của những kẻ buôn người. Bây giờ là lúc tất cả chúng ta phải đứng lên, hợp tác cùng nhau, làm mọi thứ để có thể phá vỡ những băng nhóm đang trốn trại tội sát nhân theo đúng nghĩa đen này, Thủ tướng Anh nói. Frank Rushin, Phó Giám đốc vận tải khu vực kiêm thị trưởng thành phố Terham, gần bờ biển phía bắc nước Pháp, nói với Reuters rằng số người chết đã lên tới 31 người và 2 người vẫn đang mất tích. Mỹ đang nỗ lực tìm hiểu sự sống ngoài hành tinh sau khi giới chức thừa nhận họ không thể giải thích được nhiều hiện tượng vật thể bay không xác định UFO. Hôm thứ Ba 23 tháng 11, Bộ Quốc phòng Mỹ đã thành lập nhóm chuyên trách mới có nhiệm vụ tìm kiếm và xác định UFO trong không phận hạn chế. Trước đó, cộng đồng tình báo Mỹ đã điều tra hàng loạt binh sĩ nói đã nhìn thấy UFO thường xuyên với chuyển động bất thường. Trong động thái mới của Bộ Quốc phòng, nhóm chuyên trách UFO mới sẽ đảm nhận phần công việc từ Hải quân. Bộ cho biết, bất kỳ vật thể trên không nào xâm phạm vào không phận Mỹ cũng có thể gây ra đe dọa an toàn hàng không, thậm chí là tạo ra hiểm họa với an ninh quốc gia Mỹ. Hôm 24 tháng 11, đợt khí lạnh tràn về đã mang đến niềm vui cho những người đam mê bộ môn trượt tuyết ở Tây Ban Nha. Cơ quan khí tượng nhà nước cho biết, từ ngày 22 tháng 11, áp thấp nhiệt đới có tên là Dana đã đẩy nhiệt độ xuống thấp, kèm theo mưa lớn và tuyết rơi ở các khu vực trung tâm, phía bắc và đông bắc của đất nước. Theo ghi nhận của Reuters, khu vực nghỉ dưỡng trượt tuyết ở Sierra Nevada, phía nam Tây Ban Nha đã có tuyết rơi, nhiệt độ hiện đã xuống thấp hơn mức âm 11 độ C. Tại khu nghỉ dưỡng trượt tuyết ở La Roja, phía bắc Tây Ban Nha, nhiều người tỏ ra hào hứng với đợt tuyết đầu mùa. Không ít tín đồ đã đến đây, kỳ vọng được trượt tuyết, mặc dù nơi này vẫn chưa thể mở cửa do đại dịch Covid-19. Một du khách đến từ Cộng hòa Séc hy vọng đây sẽ là khởi đầu cho những điều tốt đẹp. Tình trạng lũ lụt kéo dài ở Bentiu, thủ phủ sản xuất dầu tại Nam Sudan, đang khiến cho cuộc khủng hoảng nhân đạo ngày càng trở nên trầm trọng. Mùa màng bị hư hại, các ngôi nhà bị phá hủy và nhiều người dân phải di dời tìm nơi trú ẩn. Tôi sợ hãi khi đối mặt với trận lũ kinh hoàng. Cuộc sống của chúng tôi đang bị đe dọa nghiêm trọng, bấp bênh, vô định. Ngày hôm nay chúng tôi sống trong cảnh khô hạn, đến ngày mai lại bị nhấn chìm trong biển nước. Chúng tôi không có củi hay than, hoàn toàn trắng tay và phải sống nhờ vào viện trợ. Phái bộ Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan cho biết trận lũ đã xảy ra cách đây 2 tháng. Điều đáng nói là lũ không phải do mưa lớn gây ra, mà có thể bắt nguồn từ sông Hiroko Hirahara. Hồi tháng trước, Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc cho biết có tới hơn 700.000 người đã bị ảnh hưởng bởi lũ lụt ở Nam Sudan. Họ nói, biến đổi khí hậu đã gây ra tình trạng tồi tệ ở quốc gia kém phát triển này. Trải qua một trận chiến dài mới giành được độc lập, sau gần một thập kỷ, Nam Sudan vẫn đang vật lộn với nhiều vấn đề gồm xung đột nội bộ, biến đổi khí hậu và Covid-19. Phần lớn dân số sống phụ thuộc vào nguồn viện trợ cho các nhu cầu cơ bản như lương thực, y tế và giáo dục. Lính cứu hỏa đào bới từ đống đổ nát của một ngôi nhà ở tỉnh Córdoba, miền trung Argentina sau vụ nổ cực mạnh xảy ra hôm 24 tháng 11. Căn nhà bị hủy hoại hoàn toàn, các mảnh vỡ văng tứ tung trên đường phố. Thi thể chủ nhà 76 tuổi đã được tìm thấy cùng với chất nổ, vết máu tại hiện trường và manh mối về các chai chứa khí acetylen khiến nhà điều tra nghi ngờ đây là hành vi tự hủy hoại. Hôm 24 tháng 11, phóng viên Reuters đã gặp 3 trong số những người còn sống sót trong vụ tai nạn xe buýt kinh hoàng ở miền Tây Bulgaria. Theo các quan chức Bulgaria, chiếc xe buýt chủ yếu chở khách du lịch từ Bắc Macedonia đã gặp nạn và bốc cháy trên đường cao tốc vào hôm 23 tháng 11. Ít nhất 46 người đã thiệt mạng, trong số đó có 12 trẻ em. Theo danh sách hành khách được truyền thông địa phương công bố, hầu hết nạn nhân là người dân tộc thiểu số Albania ở Bắc Macedonia. Có 7 người đã may mắn thoát chết sau khi nhảy khỏi chiếc xe buýt đang bốc cháy dữ dội. Họ được đưa đến bệnh viện Pirogo ở thủ đô Sofia cấp cứu. Nhiều người bị bỏng và một người bị thương ở chân. Hiện sức khỏe của mọi người đều đang ổn định. Nằm trên giường bệnh, 3 hành khách kể lại vào khoảng 2 giờ sáng, họ bị đánh thức bởi tiếng nổ và tiếng la hét thất thanh trước khi thoát ra ngoài cửa sổ đã bị phá vỡ của chiếc xe buýt. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn chưa được xác định. Theo thông tin ban đầu,
có thể chiếc xe đã đâm vào hàng rào của đường cao tốc trước hoặc sau khi bốc cháy. Đây là tai nạn xe buýt gây thương vong lớn nhất trong lịch sử Bulgaria. Một đoạn video do lực lượng biên phòng Ba Lan công bố hôm 24 tháng 11 cho thấy lính biên phòng nước này đứng gần một phần hàng rào biên giới bị những người di cư Belarus phá hủy để vượt biên vào châu Âu. Cụ thể, vào khoảng 7 giờ tối ngày 23 tháng 11, khoảng 100 người di cư đã cố gắng tiến vào lãnh thổ Ba Lan, 40 người khác nỗ lực vượt biên ở khu vực gần Munich. Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen nhận định làn sóng di cư ồ ạt vừa qua không phải là khủng hoảng di cư, mà là nỗ lực của Belarus nhằm gieo rắc bất ổn cho khối liên minh châu Âu. Bà von der Leyen nhấn mạnh các thành viên châu Âu luôn đoàn kết cùng Ba Lan, Litva và Latvia chống lại âm mưu thâm độc của chính quyền Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. EU cáo buộc Minsk đã mở cửa khuyến khích người di cư đến nước này, sau đó đẩy họ đến biên giới các nước thành viên của khối. Belarus đã bác bỏ mọi cáo buộc và yêu cầu châu Âu nói chung và Đức nói riêng tiếp nhận khoảng 2.000 người di cư trong lúc Minsk tổ chức các chuyến bay đưa người tị nạn hồi hương. EU đã thẳng thừng bác bỏ đề nghị trên. Theo thống kê của tổ chức nhân đạo, có tới 13 người di cư thiệt mạng ở biên giới khi đối mặt với thời tiết giá lạnh và thiếu thốn thức ăn, thức uống. Hàng ngàn người di cư ở miền Nam Mexico đã chấp nhận đề nghị của chính phủ từ bỏ cuộc hành trình đến Mỹ, thay vào đó sẽ nhận thị thực Mexico. Thông tin do chính phủ nước này đưa ra vào tối hôm thứ Ba, 23 tháng 11. Đoàn người này là một trong hai nhóm di cư rất lớn từ Trung Mỹ và vùng Caribe. Họ đã rời thành phố Tapachula ở miền Nam Mexico trong những tuần gần đây và cuốc bộ lên phía Bắc để đến với biên giới Hoa Kỳ. Hành trình di dân khổng lồ này có nhiều trẻ em. Sau khi đoàn người mệt mỏi, đói khát, tuyệt vọng, họ phải chấp nhận không đến Mỹ mà sẽ nhận được hỗ trợ pháp lý để tạm ở lại Mexico. Trong chuyến xe buýt của chính phủ đã đưa đoàn người rời khỏi Chiapas, phân tán đến 10 bang khác nhau. Trong một phần của thỏa thuận, những người tổ chức di cư phải cam kết không tiến hành việc này trong tương lai. Tuy nhiên, việc ở lại Mexico cũng có nhiều bất cập. Một số người di cư nói thành phố Tapachula đã biến thành nhà tù khổng lồ khi dân tứ xứ mắc kẹt ở những nơi làm thủ tục cho phép họ di chuyển tự do tại quốc gia Trung Mỹ. Giới chức Pakistan đã đốt khối lượng khổng lồ 18 chất cấm trị giá 1,3 tỷ đô la ở ngoại ô thủ đô Islamabad vào hôm 24 tháng 11. Thiếu tướng Ghulam Sabir Narezo, Tổng Giám đốc Cơ quan chống chất kích thích của Pakistan, cho biết họ đã thu giữ 184 tấn tang vật trong năm nay. Pakistan là một địa bàn buôn bán chất cấm chủ chốt đến nước hàng xóm phía Tây Afghanistan. Bản thân quốc gia vừa thoát khỏi cuộc chiến 20 năm, lại là nơi sản xuất chính các loại chất gây nghiện và chứa chấp các băng đảng thế giới ngầm tràn lan. Thứ tướng Ghulam kêu gọi mọi thành phần trong xã hội đều phải tham gia vào cuộc chiến chống tệ nạn. Đây là hiện trường hàng chục người quốc đảo Solomon đứng bên ngoài một đồn cảnh sát đã bị tàn phá trong cuộc biểu tình chống chính phủ ở thủ đô Honiara vào sáng nay 25 tháng 11. Người biểu tình phản đối lệnh phong tỏa và xuống đường ở thủ đô ngày thứ hai liên tiếp. Họ phóng hỏa các tòa nhà trong thành phố và gây bất ổn ở đảo quốc giữa quốc đảo Thái Bình Dương. Theo Reuters, truyền thông địa phương chưa nói rõ lý do bất ổn xã hội. Tuy nhiên, nhiều người từ đảo Malanta đã đến thủ đô để thể hiện lo ngại rằng họ bị chính quyền trung ương lãng quên. Tỉnh Malata với quan điểm thân Hoa Kỳ đã phản đối quyết định của chính phủ năm 2019 về cắt đứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan và chính thức bắt tay với Trung Quốc. Tỉnh xa xôi này đã tổ chức trưng cầu dân ý hồi năm ngoái, nhưng chính phủ cho là bất hợp pháp. Giám đốc Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA cảnh báo Nga phải hứng chịu hậu quả nếu phát hiện Moscow dính líu đến những tổn thương thần kinh bí ẩn, gọi chung là hội chứng Havana, ở các nhà ngoại giao Mỹ, đặc vụ FBI và các điệp viên khác trên khắp thế giới. Theo các nguồn thạo tin được Washington Post trích dẫn, Giám đốc CIA William Burns đã đưa ra cảnh báo trong chuyến công du mới đây đến Moscow. Ông Burns tuyên bố với giới chức tình báo Nga rằng việc gây hại cho các nhân viên ngoại giao Mỹ và gia đình họ là đi quá giới hạn của các quy tắc bất thành văn. Trong khi đó, New York Post hôm 24 tháng 11 đưa tin, lần đầu tiên Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI thừa nhận một số đặc vụ của họ có thể đã mắc phải hội chứng bí ẩn. Các nạn nhân bị hội chứng Havana cho biết họ bị đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, ù tai, suy giảm trí nhớ và rối loạn thị giác. Một số người sau đó phải nghỉ hưu sớm vì căn bệnh lạ này, trong khi một số khác nói bị suy nhược trong thời gian dài. Hội chứng Havana được biết đến rộng rãi vào năm 2016 khi hàng chục nhà ngoại giao tại Đại sứ quán của Mỹ ở Havana, Cuba đã bắt đầu than phiền về các triệu chứng. Các nhà ngoại giao Mỹ ở Nga, Tajikistan, Áo và nhiều nước châu Phi sau đó cũng đã báo cáo gặp vấn đề tương tự. Theo lời kể của một cựu quan chức CIA,
Ông bất ngờ đổ bệnh vào năm 2017 khi đang ở Moscow. Nửa đêm, tôi thức dậy trong tình trạng bị chóng mặt nghiêm trọng. Đầu tôi xoay mòng mòng, cảm giác nôn ói ập đến mãnh liệt. Tôi bị ù tai dữ dội và không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi không thể đứng được và ngã xuống. Ông kể lại với tờ Guardian. 4 năm sau, ông cho hay là tình trạng đau đầu vẫn không ngừng lặp lại. Đến năm 2019, ông từ chức vì không thể tiếp tục làm việc trong điều kiện sức khỏe như thế. Hiện nguyên nhân chính xác của hội chứng Havana vẫn còn là bí ẩn, nhưng nhiều quan chức tin rằng nó bắt nguồn từ các cuộc tấn công phóng xạ do Nga thực hiện. Theo New York Post cho hay, Nga lâu nay vẫn nhất quyết phủ nhận các cáo buộc. Theo thống kê, có 100 nhân viên CIA và thân nhân từng mắc chứng bệnh lạ. Cho tới nay, khoảng 200 nhân viên chính phủ Mỹ và các thành viên gia đình của họ được đưa tin bị ảnh hưởng của hội chứng Havana. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.